vững nhiếp nhà. Dân lan truyền thuyết nước Nam ta, Phong Châu tên gọi kinh thành cũ. Vũ Linh là nơi biên ải xa, thắt nút chỉ dân thời bình trị. Dung gươm đánh giặc lúc can qua, tổ tiên giữ nước bao công sức. Con cháu chung lòng kiến quốc gia. Người tương giỏi, biết lùi đúng lúc mới là kẻ tương tài. Hãy sao ông Thái Sơn nói sao? Quân giặc thác thì binh hùng tướng mạnh, tướng sĩ ta thì sức yêu thê cô. Trứng chọi đá e không toàn vẹn, sao bằng dựa theo thời thế. Thế nào ta nhập tông cầu hòa, Thái Quy Thái Sơn cần nhật hiệu, đê hèn ép nhựa. Sao ông rút cổ co đầu, muôn bãi tướng hồ danh nhuốc nhơ. Nước Nam là của dân Nam, kẻ nào tâm phạm có đường diệt vong. Lão đầy cương quyết như dình non sông, thanh quân an tâm mà hạ dân chi tâu về hạ. Đầu thần chưa rơi xuống đất, xin bệ hạ đừng lo. Chị giận chưa xẻ thịt lột da, nuốt gan uống máu quân thù. Dù trăm thân ta phơi ngoài nói có nghìn xác này gối trong da nữa thì ta vẫn cam lòng. Xâm đăng xua binh hùng xâm chiếm, muốn biến nước Nam ta cúi đầu thuần phục. Nhưng dân ta một đồng quyết không làm nô lệ cho ngoại bang. Nguyện thề giặc thác ta quyết giữ gìn mảnh đất của cha ông. Đôi chỉ kiên cường nở nước gánh đôi dài, phải gánh vác non sông vì tiền đồ của tổ tiên. Một dạ trung can xa thân vì muôn dân trăm họ, thế một lòng sát thác trận bạch đằng giang. Sát thác, sát thác, sát thác. Ông hầu, chúa thượng ban cho một đặc ân là quả cam nè. Ông hầu, ông nghĩ sao vậy? Tuổi măng sữa nên đánh cầu chổi đau, chứ chạm mát cua đau thì thịt nát xương tan. Thưa bá phụ, tuy tuổi nhỏ nhưng có lòng yêu nước, là người dân không phân biệt già trẻ gái trai. Ngoài danh hầu trưng quốc toán, ta sẽ bước đầu nổ thác tới đại kỳ. Ta cùng đến báo hoàng hôn. Thăng Long ơi, ta mơ neo Thăng Long trọn đời. Màu trời gieo phố sâu, mây che đen khắp nơi, mây che trắng ngàn sao, mây thế lương một màu. Giặc thù gieo thăm sâu, gây đau thương khắp nơi, nhà cô xa lệ rồi, chỉ ấm dương vợ chồng. Sanh nào đâu xa thế trường lòng trái bất cương tròn. Và kẻ thù tồn tại chúa sự sanh muôn thua sang đời. Người dân Nam không hề yêu, vì non sông đứng lên cho giống nồi ngấm đầu. Xèn nôn dông phá ta, khi chấm họ đã một lòng chung sức, cùng bạo quân tướng sĩ chúc cấm hồn. Đã đến lúc tập phất cao trầu đại nghĩa, sức mạnh này giành lại non sông. Chia tay hèn đuổi tương phùng, cờ đào áo dài anh hùng cứu dân. Đoàn quân reo người cùng nhau tiến ra sao trường, phá lý cho thành, cho đất nước một màu xanh. Chăm chung chân bước, gọi ngồi sông nước, vì dân ta chỉ tồn vong. Thiên ngàn chống quân thù, diệt hết quân ngoài sông. Cờ đào trong gió, trời Nam sáng tươi màu hồng. Nghĩa quân Tây Sơn, vì nước quên mình, tiến thẳng Thăng Long. Thưa bà con chấm họ, đất nước ta hoàn toàn thống nhất. Giặc ngoại xâm cuốn gió chảy dài, nhìn qua đào ta nhớ đến qua mai. Ta truyền chấm họ mở tiệc ăn mừng, đúng lời giao ước. Ta vào thành Thăng Long, đúng ngày mùng 5 Tết năm Kỷ Dậu. Mừng nước nô thanh bình ấm no, đón vui xuân. khai hoàng ca, chiến thắng Thăng Long vinh quang muôn nhà. Một năm